Nam nhạc sĩ nổi tiếng nhận xét thật lòng về giọng hát của Hồ Văn Cường, sáng tác ca khúc cảm xúc cho Hồ Văn Cường trong vòng 15 phút. Thưa quý cô bác anh chị và các bạn, trên trang cá nhân, mới đây nhạc sĩ Nguyễn Minh Cường đã có những trải lòng xoay quanh tập phát sóng mới nhất của dự án Podcast Show với khách mời là nam ca sĩ trẻ Hồ Văn Cường. Đồng thời trong show này xuất hiện một ca khúc mới toanh có tên Cung đàn thương nhớ. Chú Cường không dám nhận đây là một ca khúc xuất sắc, nhưng chú dám khẳng định bài hát này hoàn toàn phù hợp với cháu Cường và kết quả là cháu đã hát quá hay. Cảm ơn Hồ Văn Cường. Đây là ca khúc mà mình không chú ý viết về một câu chuyện cụ thể nào. Trong quá trình tìm hiểu giọng hát của cháu Cường, mình đã cảm nhận được từ cảm xúc trong giọng ca của cháu. Một chút đượm buồn, một chút lưu luyến, một chút tiếc nuối và tự nhiên, Cung đàn thương nhớ ra đời, rất nhanh, tầm 15 phút. Từng câu từng chữ khi viết ra, mình đã tưởng tượng được cháu Cường hát thế nào. Và mặc dù hai chú cháu chỉ có khoảng 5 phút để dợt trước với nhau thôi, nhưng cháu Cường đã thể hiện quá hay ca khúc này dù chỉ là bản demo. Và đặc biệt, xin gửi lời cảm ơn đến khán giả của Hồ Văn Cường, mọi người quá là tuyệt vời luôn ạ. Chia sẻ của Nguyễn Minh Cường về giọng hát của nam ca sĩ gốc Tiền Giang nhận được nhiều sự đồng tình từ phía khán giả. Mặc dù còn trẻ tuổi, nhưng Hồ Văn Cường lại sở hữu một giọng ca chạm đến cảm xúc của người nghe. Đặc biệt nhiều khán giả không khỏi bất ngờ khi biết được sáng tác mới mà Nguyễn Minh Cường dành riêng cho giọng hát của Hồ Văn Cường được ra đời chỉ vỏn vẹn chưa đến nửa giờ đồng hồ. Bản demo Cung đàn thương nhớ được Hồ Văn Cường thể hiện trong chương trình đã nhận về hiệu ứng rất tích cực từ phía khán giả. Cộng đồng fan của nam ca sĩ trẻ rất hy vọng sẽ được thưởng thức trọn vẹn ca khúc này cũng như màn kết hợp của cả hai trong tương lai. Xuân sắp về trên mọi nẻo quê. Lời hẹn hò khai xuân chảy hội. Nào mùng ba vội về miền sông nước. Đất Cần Thơ gạo trắng nước trong. Xa quê luôn nhớ một lòng. Miền Tây thường nhớ mùa vàng bội thu. Ngày mùng 4 hẹn hò trốn phồn hoa. Sài Gòn rực rỡ miền Nam nắng ấm. Tiếng trống đồng vang rền chào năm mới. Như mở tiếng lòng một năm mới vang ca. Miền Trung nào có đâu xa. Hẹn mùng 5 ngược dòng phố Hiến. Đà Nẵng chào đón cầu rồng nhả lửa. Cầu một năm mưa thuận gió hòa. Hà Nội thủ đô ngàn năm văn hiến. Hẹn ba miền đón cậu nhỏ về chơi. Mặt Hồ Gươm vẫn long lanh mây trời. Đào khoe sắc thắm, tình người miền Bắc. Ngày sáu xuân ta cùng xuôi vạn lý. Khua mái chèo xuôi bến nước thong dong. Lòng ước mong cậu bé mãi an lòng. Nhà xanh chuối một lòng bên cậu mãi. Vừa rồi là một bài thơ của tác giả Khôi Nguyễn, FC Hồ Văn Cường miền Bắc. Phần tiếp theo chương trình xin mời quý bà cô chú anh chị và các bạn cùng đến với phần tin tức của em Hồ Văn Cường. Thì phần tin tức của em Hồ Văn Cường thì mới đây có một bài báo đã viết về câu chuyện em Hồ Văn Cường đã có bạn gái hay chưa. Thì sau đây xin mời quý bà cô chú anh chị và các bạn cùng nhau lắng nghe. Hồ Văn Cường lên tiếng chuyện đã có người yêu. Vừa qua đêm nhạc của Hồ Văn Cường đã diễn ra thành công trong sự ủng hộ của người hâm mộ. Trong đêm diễn này, Hồ Văn Cường đã mang đến những tiết mục biểu diễn nhiều cảm xúc. Cũng trong đêm diễn này, Hồ Văn Cường khiến nhiều người bất ngờ khi tiết lộ về chuyện yêu đương trên sân khấu. Cụ thể, một khán giả khi lên sân khấu tặng quà cho Hồ Văn Cường đã tranh thủ hỏi nam ca sĩ rằng cho cô hỏi có người yêu chưa? Sau vài giây bối rối thì Hồ Văn Cường đã trả lời: dạ chưa luôn, ế bền vững luôn, với lại con cũng chưa có muốn. Hôm qua là bị cưỡng hôn thôi, chứ không có muốn thiệt. Câu trả lời của Hồ Văn Cường nhận được sự ủng hộ từ khán giả có mặt vì sự thật thà và dễ thương. Có thể thấy được thời điểm hiện tại Hồ Văn Cường trở nên tự tin và mạnh dạn trong việc giao lưu với khán giả trên sân khấu. Thời gian qua, Hồ Văn Cường đã hoạt động ca hát một cách đầy tích cực, không còn là một cậu bé nhút nhát khi đứng trên sân khấu. Hồ Văn Cường giờ đây đã trở thành một nam ca sĩ có khả năng làm chủ sân khấu tốt. Cách ăn nói duyên dáng khiến cho các đêm diễn của anh chàng luôn nhận được sự ủng hộ đầy nồng nhiệt từ khán giả. Ngoài việc trở thành một cái tên đắt show ở nhiều sân khấu ca nhạc, phòng trà, Hồ Văn Cường cũng là nhân vật nhận về nhiều sự bàn tán từ cư dân mạng khi cứ sau mỗi đêm diễn, nam ca sĩ khiến ai cũng phải trầm trồ khi được khán giả tặng những món quà vô cùng giá trị. Đêm nhạc tình cha giữa Sài Gòn hoa lệ, bóng thầy trò Cường đẹp thắm chứa trang,
vang những khúc ca đầy khí thế dân tràn, tiếng biển người thấm nồng trong lắng đọng ngọt liềm. Khán giả tặng quà, tặng hoa ngập kín, chê khất con và chỉ thấy con la. Mất tiêu con rồi và ngập vậy mà ta, như thể trốn tìm con vui chỗ kín. Giọng đùa yêu đẹp như thở tuổi hoa. Sau đây là bài thơ Đón con trên đất ngoại Cần Thơ của chị Thùy Mai Nguyễn, viết tặng Ngội Văn Trương. Giang tay đón ánh nắng vàng, trên quê hương ngồi soạn vang tiếng cười. Nhạc khôn nỗi nhớ đầy vơi, thỏa lòng mong đợi ngát trời bao la. Cần Thơ tí tách ly cà, đón con về những quê nhà thêm vui. Tưng bừng cùng các bạn tôi, thuyền trên chợ nổi trái cây ngọt lành. Lả lơi nộn chuối trong xanh, ninh kiều bến đợi lòng lành sánh vai. Câu hò khôn hỡi đợi ai, nhỏ út cường đó rõ tài chim nay. Bót tơ thả dáng bay bay, câu ca rót mật cho say lòng người. Nụ cười tỏa nắng vui tươi, con thêm dương dáng giữa trời Cần Thơ. 2016 tới giờ, ngồi luôn theo sát bến bờ cùng con. Hôm nay tỏ rõ lòng son, đón con bằng những vần thơ ngọt ngào. Sài Gòn ngày 26 tháng 5 năm 2023, Nguyễn Thị Thùy Mai. Thưa quý ông bà, cô chú, anh chị và các bạn, tình yêu luôn là một đề tài được hầu hết lứa tuổi quan tâm. Trong đó, thơ tình luôn là một gia vị không thể thiếu trong tình yêu. Thơ chứa đựng những cảm xúc, những lời muốn nói và những tình cảm của người viết gửi gắm đến người đọc. Thơ tình thể hiện tất cả những cảm xúc của con người như vui buồn, thương nhớ. Mượn thơ để tỏ tình là một cách làm quen thuộc từ xưa tới nay của những cặp đôi còn e thẹn ngại ngùng và không ít lần thành công. Nếu bạn đang muốn tỏ tình hay chỉ đơn giản là muốn chìm đắm trong những câu thơ tình yêu, cùng nhau lắng nghe những bài thơ hay dưới đây mà chúng tôi sưu tầm và tổng hợp được. Xin mời quý bà, cô chú, anh chị và các bạn cùng nhau lắng nghe. Bài thơ Nỗi lòng thầm kín. Ta rót vào tim tình yêu mộng tưởng, uống đôi bờ môi xa xăm. Ta ước gặp em dẫu chỉ một lần, cho khát khao trào dâng cháy đê mê vàng kiếp. Em và ta hai phương trời cách biệt, đắm say chi kiếp thơ thẩn đọa đầy. Ta nhớ em nhớ về người ấy, hai tâm hồn đồng cảm đớn đau. Chưa một lần mình lạc mất nhau, chưa bao giờ nói câu giả biệt, song hành với tình riêng da diết. Ta dành cả cho em dâng hết cho người,